Âm ờ ngắn, đọc giống chữ ơ trong tiếng Việt nhưng mà thêm dấu huyền, đọc bằng một nửa chữ ơ thôi. Ờ. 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 Teacher. Cher. Cher. T E E, cher. Teacher. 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 Ơ. Ơ. Đây là âm ơ dài, đọc giống chữ ơ, nhiều chữ ơ và thêm dấu huyền ở cuối. Khi thêm dấu huyền mình sẽ cong lưỡi lên. Ơ. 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 Bird. Bird. B, ơ, d. B, ơ, d. Bird. Bird. Ờ. Ơ. Ờ. Ơ. Ờ. Ơ. Teacher. Bird.